lên cái mẫu loa 30. Hàng này cũng tốt nha nè, từ neo khối con 7,6 nha nè, mũi lõm, màn sâu nha nè, sâu lắm nha, hợp cho anh em là đắp quả tiễn nha anh em. Đây, râu nhện nên em nhìn nó chất lượng nha, có bọc nha, có keo dẻo nằm trong luôn nha. Đây, nhện, sườn, từ neo nằm ngoài nha nè. Cái viên từ nó toàn này thì nó to hơn cái loại từ neo thông thường nha nè. Đây. Màn sợi tinh nha, nói chung là hàng nào cũng có màn sợi tinh, chỉ có hàng rẻ tiền không có thôi nha nè. Đây, mũi lõm, màn thì phủ bóng rồi nha nè. Rồi để thử chất âm nha nè.